cuộc đời muốn được thì phải mất. Năm dài tháng ngắn, mỗi tuổi mỗi đuổi xuân đi. Thời xuân sắc khi xưa, nay cũng chỉ còn là dĩ vãng. Thời gian có thể bào mòn đi sự hào hoa phong nhã hay diễm lệ yêu kiều của tuổi trẻ, nhưng lại mang đến cho chúng ta sự trưởng thành đầy quyến rũ. Trên đời này, người thích bạn cũng có nhiều, mà người ghét bạn cũng chẳng ít. Bất luận bạn có thể làm tốt đến đâu, cũng chẳng thể khiến tất cả mọi người đều yêu mến bạn. Năm tháng qua đi, chúng ta trưởng thành, cũng vì thế mà thấu hiểu nguồn cơn, thấu hiểu nhân gian thế sự. Năm tháng cũng dạy cho ta học được cách đảm đương, học được cách tự chữa lành vết thương của chính mình. Giờ đây, chúng ta đã không còn dựa dẫm vào ai đó nữa. Năm tháng cũng đã giúp chúng ta tự gây dựng cho mình một khoảng trời riêng. Chúng ta đã thật sự trưởng thành, thật sự tự lập và kiên cường bước trên nẻo đường mà mình đã chọn. Năm tháng cũng lại dạy cho ta lựa chọn và buông bỏ. Trong chốn hồng trần cuồn cuộn, thật giả khó phân, chúng ta cũng đã dần nhìn ra chân tướng thật hư của mọi việc.